Trong nhảy việc hay thay đổi chính mình của John Jacob thì chương 16 trồng một vườn cây là cái chương mà mình thích nhất. Thì các bạn có thể tìm thấy chương này ở trang 232. Thì trong chương này thì tác giả sử dụng hình ảnh một cái vườn cây để mô tả quá trình rèn luyện cái phẩm chất của một người. Thì trong khu vườn thì không chỉ có là những cái cây mạnh mẽ nhưng mà cũng có những cái loài cỏ dại. Thì trong chương này John Jacob muốn chúng ta nhận định được 4 cái loài cỏ dại cần phải loại bỏ vì nó là những cái thứ mà nó cản trở cái sự phát triển của cá nhân. 4 loại cỏ dại ở đây tác giả có nêu ra, thứ nhất là yêu bản thân thái quá hoặc là ái kỷ. Thì ở đây có thể lấy hình ảnh một người đồng nghiệp luôn cho mình là giỏi nhất, không chịu lắng nghe ý kiến của người khác, rồi làm khó trong cái việc làm việc nhóm với nhau, thậm chí là có xu hướng là giành công lao của người khác để mà tôn mình lên. Ngoài ra thì một người quản lý mà mắc chứng ái kỷ thì họ có thể có xu hướng là đưa ra quyết định cảm tính và không lắng nghe ý kiến của nhân viên cấp dưới, thì từ đó dẫn đến là mất cái động lực làm việc cho đội nhóm. Và loại cỏ dại thứ hai mà John Jacob nhắc đến đây chính là cái sự thiếu trung thực. Có nghĩa là nhân viên họ sợ hoặc là vì một lý do nào đó họ thiếu trung thực, họ nói dối về tiến độ công việc, về kết quả công việc, rồi làm sai, che giấu những cái gì mình làm sai rồi đổ lỗi cho người khác. Từ đó dẫn đến là cái hiệu quả chung và cái việc làm nhóm nó trở nên khó khăn hơn. Thì ngoài ra thì cái việc mà thiếu trung thực trong những cái công việc mang tính đặc thù như là báo cáo tài chính rồi kế toán thì sẽ dẫn đến cái hậu quả rất là khôn lường, thậm chí dẫn đến phá sản công ty nếu như mà có nhiều thành viên, có nhiều cỏ dại như vậy. Và cái loại cỏ dại thứ ba mà John Jacob nhắc đến là cái bi quan. Có nghĩa là đối với phía một nhân viên thì họ cảm nhận là cái loại cỏ dại đó sẽ khiến họ là cảm thấy mình không đủ giỏi, không đủ tự tin. Khi mà họ được giao một cái công việc mới, một cái trách nhiệm mới thì họ tự cảm thấy là mình không xứng đáng và sợ để mà đảm nhận cái trách nhiệm đó. Ngoài ra thì trong công ty nếu như mà mọi người không có một cái nhìn lạc quan thì tất cả mọi người đều bi quan về tương lai, liệu chúng ta có làm được hay không, hay là định hướng đó có đúng hay không, và làm việc mọi thứ trong hoài nghi và bi quan thì công ty đó cũng không thể phát triển được. Và cái loại cỏ dại thứ tư mà John Jacob nhắc đến đó là cái sự thờ ơ. Thì thờ ơ ở đây thì có thể là nhân viên thờ ơ với công việc, chỉ làm cho xong mà không có đặt tâm huyết thì người đó cũng khó mà có cơ hội thăng tiến. Rồi đồng nghiệp thì cũng không giúp đỡ nhau, ai cũng chỉ quan tâm đến cái việc riêng của mình, không chủ động hợp tác lúc khó khăn thì cũng khiến cái tinh thần đội nhóm cũng không phát triển được. Và một lãnh đạo thờ ơ với nhân viên, không lắng nghe nhân viên, không quan tâm đến cái tinh thần đội nhóm thì nguyên cái đội nhóm đó cũng không có thể phát triển được, và nhân viên thì rất là dễ bị mất động lực và rời bỏ công ty. Thì thông qua 4 cái loại cỏ dại này thì Jacob muốn nhấn mạnh rằng nếu chúng ta không chủ động loại bỏ những cái loại cỏ dại này thì cá nhân sẽ rất là khó phát triển, và đội nhóm và công ty cũng sẽ khó mà đạt hiệu suất cao. Một môi trường làm việc tích cực là cần phải có sự trung thực, sự hợp tác, tinh thần lạc quan và sự quan tâm lẫn nhau. Thì nếu mà trong công ty của mình, hoặc nếu mà mình thấy có những cái loại cỏ dại này, một trong 4 loại hoặc cả 4, thì mình nên tìm cách loại bỏ nó càng sớm càng tốt, thay đổi để mà tốt cho cái bản thân mình và cả cho công ty.